Kính chào các bạn và các anh chị. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn và các anh chị cách lắp đặt nhanh, cài đặt thông số kỹ thuật và vận hành chiếc máy hàng điện tử HK Mix 200D. Đầu tiên, chúng ta sẽ kết nối dây tiếp đất vào máy. Phích cắm điện sẽ được kết nối với nguồn điện một pha 220V AC. Để thuận tiện hơn trong quá trình cài đặt và vận hành, mình xin giới thiệu nhanh tính năng của các nút điều chỉnh và giá trị hiển thị của các đồng hồ. Nút đầu tiên là nút Torque, có tác dụng kiểm tra tốc độ cấp dây và ra dây nhanh khi chúng ta thay dây. Nút thứ hai là nút Adjust, có tác dụng chọn và điều chỉnh các giá trị điện áp, tốc độ cấp dây và lửa hàng. Nút thứ ba, Sync Main Wire Side. Nút này có hai tác dụng. Sync Wire Side là tự động thay đổi điện áp và tốc độ cấp dây theo kích cỡ dây hàng. Dây hàng từ 0.8 đến 1.0 mm khi ta điều chỉnh nút Adjust. Main Wire Side là chức năng chỉnh thủ công điện áp và tốc độ cấp dây tùy thuộc vào kích cỡ dây hàng và vật liệu hàng. Nút kế tiếp là nút Process. Nút này có tác dụng lựa chọn phương pháp hàng. Nút cuối cùng là nút Purge. Nút này có tác dụng kiểm tra khí. Đồng hồ thứ nhất hiển thị thông số giá trị điện áp. Đồng hồ thứ hai hiển thị 3 thông số. Thông số thứ nhất tốc độ cấp dây. Thông số thứ hai cường độ lửa hàng. Hai thông số này hiển thị khi chúng ta cài đặt trước khi hàng. Thông số thứ ba cường độ dòng hàng. Thông số này hiển thị khi chúng ta hàng. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp đặt máy ở chế độ hàng mít không dùng khí bảo vệ. Các bạn chuẩn bị một cuộn dây hàng mít 5 kg có lỗi thuốc. Đầu tiên, chúng ta mở nắp trắng của bộ phận cấp dây. Tiếp theo, mở nắp ống giữ cố định cuộn dây, cho cuộn dây vào ống giữ cố định. Gạt thanh chỉnh sức ép con lăn xuống. Chú ý khi dùng cuộn dây lưỡi thuốc, chúng ta sử dụng con lăn rãnh có ren. Trên con lăn có hai rãnh, một rãnh có đường kính 0.8 và một rãnh có đường kính 1.0. Khi sử dụng thì chúng ta phải chọn rãnh cho phù hợp với kích cỡ dây. Tiếp theo, chúng ta luồn dây qua ống định hướng, xuyên qua rãnh con lăn, đi đến jack kết nối xuống hàng. Sau đó gạt thanh chỉnh sức ép con lăn lên. Tiếp theo, chúng ta sẽ kết nối súng hàng mít. Các bạn và các anh chị chú ý, khi sử dụng chức năng hàng mít không dùng khí, súng hàng mít ta sử dụng chụp nhựa. Để tránh bị kẹt dây, trong lần ra dây đầu tiên, chúng ta nên tháo bét hàng ra khỏi súng. Bật công tắc sang chế độ on và nhấn vào nút ra dây trên mặt máy. Khi quan sát thấy dây lú ra khỏi đầu súng khoảng 10 cm, chúng ta nhấn vào nút ra dây nhanh lần 2 để dừng. Sau đó chúng ta gắn bét hàng vào lại súng hàng. Chú ý phải lựa chọn kích cỡ đường kính, lỗ bét cho phù hợp với đường kính dây hàng. Cọc chuyển đổi cực súng hàng mít sẽ được kết nối với cực âm. Bộ dây kẹp mát sẽ được kết nối với cực dương và kẹp vào vật liệu hàng. Để hàng bằng phương pháp hàng mít không dùng khí bảo vệ, đầu tiên chúng ta sẽ lựa chọn phương pháp hàng. Các bạn ấn liên tiếp vào nút Reset cho đến khi đèn led SS FC AV kép sáng lên thì chúng ta dừng tại đây. Tiếp theo chúng ta ấn vào nút Sync Main Wire Side. Khi đèn led sáng ở mức 0.8, 0.9, 1.0 là chúng ta đang lựa chọn chế độ tự động đồng bộ, tốc độ ra dây và điện áp. Khi điều chỉnh nút Adjust, ở chế độ này chúng ta có thêm một sự lựa chọn. Khi tốc độ dây cố định, chúng ta có thể điều chỉnh điện áp thay đổi bằng cách ấn vào nút Adjust lần thứ nhất. Khi đèn led có chữ V ở cụm đồng hồ phía bên trái sáng lên, chúng ta có thể điều chỉnh điện áp lớn hoặc nhỏ. Ấn vào nút Adjust lần thứ hai. Khi đèn led có ký hiệu cuộn dây và mũi tên ở cụm đồng hồ thứ hai sáng lên thì lúc này chúng ta có thể điều chỉnh lửa hàng. Cuối cùng ấn vào nút Adjust lần thứ ba. Như vậy là chúng ta đã có thể vận hành. Ngoài ra chúng ta còn có thêm một sự lựa chọn chỉnh thủ công, tách biệt điện áp và tốc độ ra dây. Chúng ta ấn liên tiếp vào nút Sync Main Wire Side cho đến khi đèn led main sáng lên thì dừng lại. Ấn vào nút Adjust khi đèn led V sáng lên để chỉnh điện áp. Ấn vào nút Adjust lần thứ hai để chỉnh lửa hàng. Ấn vào nút Adjust lần thứ ba để chỉnh tốc độ cấp dây. Để thuận tiện hơn trong quá trình cài đặt thông số trước khi hàng, các bạn có thể tham khảo bản hướng dẫn cài đặt nhanh ở trang 17 của sách hướng dẫn sử dụng.
Máy hàn mic 200D khi hàn ở chế độ không dùng khí bảo vệ cho ra máy hàn đẹp có độ ngấu sâu. Xin chúc các bạn và các anh chị lắp đặt và vận hành thành công. Xin cảm ơn.